Họ đã không ăn trong nhiều ngày. Cuối cùng vào đêm này, Tiểu Lục không chịu nổi nữa. Nhìn thấy Tiểu Lục sắp đến ngôi sao meo meo, Ensu thức dậy với phép thuật trong đau buồn và tuyệt vọng. Hắn cố gắng thi triển pháp thuật nhưng vẫn không thể cứu mạng Tiểu Lục. Đang gấp, Ensu chỉ có thể sử dụng ma thuật băng để đóng băng màu xanh lá cây nhỏ. Nhìn Tiểu Lục trong đau đớn một chút đóng băng, nó rất khó chịu. Mạng sống của Tiểu Lục tạm thời được cứu, nhưng Ensu sợ băng tan. Vì vậy, tôi đưa Tiểu Lục đến lâu đài băng tuyết. Hắn đặt màu xanh lá cây nhỏ trong lâu đài. Bằng cách này, phép thuật sẽ không bao giờ biến mất. Ensu quay lưng rời khỏi lâu đài. Hắn muốn đi tìm cách cứu Tiểu Lục. Ông tin rằng với sức mạnh của phép thuật của mình, một ngày nào đó có thể cứu được Tiểu Lục. Đừng bao giờ nói vị trí của Tiểu Lục ra ngoài, nếu không, kẻ xấu sẽ đi lấy Tiểu Lục đi. Elsa sẽ không tìm thấy anh ấy khi cô ấy quay lại. Chị